xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube Tâm Linh của Tâm Thảo. Hôm nay tiếp tục sẽ là một câu chuyện tâm linh nữa mà Thảo muốn gửi tặng mọi người. Và câu chuyện này sẽ liên quan đến ma só nha. Không biết mọi người đã bao giờ nghe đến cái bùa ngải nuôi ma só bao giờ chưa? Chắc hẳn các anh chị ở miền xuôi, miền Nam thì sẽ ít nghe về ma só hơn là những anh chị ở vùng cao như là ở vùng Tây Bắc hoặc là những cái vùng biên giới giáp ranh. Ở Thái Lan và Khmer cũng rất là thịnh việc nuôi ma só này như luôn đó mọi người. Và ở Thái thì có một khoảng thời gian rộ lên cái tin đồn là ở những cái vùng nghĩa địa thì bị trộm mất đầu lâu, là bởi vì các pháp sư hay thầy mo người ta sẽ sử dụng những cái đầu lâu để luyện nên ma só này, để cho cái ma só này nó mạnh hơn. Sau khi luyện á thì người ta sẽ chọn lựa những cái đầu lâu của những cái người bị chết oan, chết tức, chết tử để mà người ta luyện nè mọi người. Hoặc họ sẽ sử dụng thi hài của trẻ em á, thì người ta sẽ có cái quan điểm khi mà em bé mà nó chết còn non á thì nó sẽ linh hơn rất là nhiều so với những cái người lớn bình thường. Cho nên chính vì vậy người ta hay sử dụng thi hài của trẻ em để mà luyện bùa ngải là như vậy. Khi mà trẻ mà nó chết á thì người ta sẽ giữ nguyên cái thi hài luôn và để trong một cái quan tài nhỏ bằng gỗ, và người ta sẽ thiêu đốt lên và người ta sẽ luyện phép trực tiếp ở ngoài nghĩa địa luôn. Sau cho cái thi hài này nó khô lại, rồi sau đó người ta sẽ làm phép và đưa cho gia chủ đi về nhà thờ ở một cái xó nhà. Chính vì vậy mới có cái tên ma só luôn đó mọi người. Và mỗi ngày thì chủ nhà này sẽ đốt nhang và cúng lên cho nó bánh trái hay gì đó. Thì cũng đơn giản như vậy thôi chứ không phải rườm rà giống như những cái bùa ngải khác. Thì nó sẽ độ cho gia chủ của nó là đường công danh tài lộc giống như cái bùa ngải khác thôi. Tuy nhiên thông thường em thấy nuôi ma só nhiều hơn với cái mục đích là giữ nhà hay là giữ đồ đạc trong nhà không bị mất cắp mọi người. Và sau đây sẽ là một câu chuyện về ma só mà giúp cho gia chủ giữ đồ ở trong nhà. Và câu chuyện này sẽ liên quan đến hai người, một người là Liên còn một người là Châu. Cái chị Châu này nhà chị ấy ở trên vùng cao á, khi mà làm ở dưới xí nghiệp cùng với chị Liên này á thì hai người này chơi với nhau khá là thân, cho nên chị Châu này mới rủ chị Liên này về nhà mình chơi. Để sẵn cái tiện cái dịp đang nghỉ lễ dài hạn á, cho nên chị này mới đi lên nhà chị Châu để mà chơi. Thì khi mà đi lên nhà chơi á, cái ngày đầu tiên thì cả gia đình thì có nhà hết, gồm có ba mẹ chị Châu với chị Châu ở nhà. Thì mọi chuyện rất là bình thường, không hề có chuyện gì xảy ra hết luôn á. Và cái ngày hôm đó đáng lẽ chị Liên đã đi về nhà rồi, tuy nhiên cả gia đình này giữ lại, níu chân lại nhiều quá, cho nên chị ấy mới đồng ý ở lại chơi thêm 1-2 ngày nữa. Tối ngày hôm đó ngủ dậy sáng ngày hôm sau thì gia đình của chị Châu này, ba mẹ thì phải đi lên nương sớm, còn chị Châu này dậy để mà đi chợ về đãi bạn ăn á mọi người. Thì chị Châu này mới kêu chị Liên á, mày ngủ thêm một chút xíu nữa đi, dậy chi mà sớm. Thì khi mà chị Châu đi chợ khoảng tầm 30 phút, chị Liên nằm tròng trọc và không có ngủ tiếp được nữa, cho nên chị ấy mới quyết định dậy đi ra ngoài đánh răng rửa mặt. Sau khi xong hết rồi, chị ấy đi lên trên nhà trên á, ngồi xuống ghế thì thấy ở trên cái bàn giữa của người ta có để một cái dĩa bánh. Thì chị ấy mới tưởng là chắc tại bạn Châu này chừa đồ ăn cho mình để đây cho mình ăn á, cho nên chị ấy mới lấy một cái bánh và ăn. Sau khi mà nhai nuốt xuống xong rồi thì bỗng dưng chị ấy nghe thấy có một cái âm thanh ở trong cái phòng á vọng ra đếm 1. Chị ấy mới cảm thấy rợn tóc gáy luôn. Chị ấy nghĩ ủa sao trong nhà này mình nhớ là chỉ có ba mẹ chị Châu với lại bạn Châu của mình thôi, thì làm sao có thêm một người nào nữa, một cái giọng này dường như là giọng trẻ em á. Thì chị ấy mới chạy vào trong để mà xem thì không có thấy ai hết cả. Chị ấy mới đi ra ngoài ngồi và bóc thêm một cái bánh nữa ăn tiếp. Sau khi mà nhai và nuốt xuống rồi thì lại nghe một cái âm thanh y hệt như lúc nãy, đếm 2. Lúc này chị ấy mới biết là chắc chắn một điều mình không thể nào mà nghe sai được nữa. Chị ấy mới sợ quá, hoảng quá và chạy đi ra ngoài. Khi mà chạy đi ra đến sân á thì chị ấy bỗng nhiên không có chạy được nữa, tay chân bủn rủn và ngất xỉu ngay tại chỗ đó luôn. Sau một lát sau thì chị Châu đi chợ về thấy bạn mình như vậy, chạy đến dìu đỡ lên lay dậy, nhưng mà chị Liên này không thể nào mà mở mắt ra được nổi luôn á. Khi đó chị này mới gọi điện cho ba mẹ mình đi về và dìu chị Liên này đi vào trong, nằm nghỉ một chút xíu lay mãi. Chị Liên này mới tỉnh dậy và mới nói sao lúc nãy tao ngồi tao ăn bánh thì tao có nghe tiếng ở trong phòng vọng ra, nó đếm 1.
rồi 2 là sao vậy? Thì chị Châu này mới nói rồi, lúc nãy tao đi tao thấy mày ngủ cho nên là tao quên dặn, nếu như không có ai ở nhà thì mày đừng có tự tiện lấy cái gì ở trong nhà này cả, bởi vì nhà tao có nuôi só. Thì sau khi nghe như vậy thì chị này cũng mệt quá, cũng ngất liệm đi, người thì nóng ran hết luôn mọi người. Và cả gia đình này mới rước thầy Mo về, sau cái ông thầy này cúng cả nửa ngày trời mới xong luôn. Thì chị Liên này mới dần dần khỏe lại, nhưng mà sức khỏe cũng chưa có hồi phục đâu, đổ một chút xíu, cũng chỉ ngồi dậy và ăn được một chút cháo thôi. Tối ngày hôm đó chị này mới hỏi bạn mình, hồi lúc sáng tao nghe mày nói nhà mày có nuôi sói là gì vậy, tao nghe sao nó hơi lạ. Thì chị Châu này mới kể là lúc trước nhà chị này có một cái đứa cháu nó bị chết khi mà mới sinh ra, thì nhà này mới nhờ thầy Mo mới luyện ngải ma só để mà cho nó ở trong nhà này để mà nó giữ đồ giữ đạc á. Thì nhà tao có thờ nó ở một cái xó kìa, cho nên gọi là ma só, để nó trông giữ đồ đạc trong nhà thôi. Nếu như nhà này mà đi ra ngoài, cho dù không có đóng cửa đi chăng nữa thì cũng sẽ không có một ai dám vào đây để mà lấy đồ cả. Tại vì nếu như vào mà lấy đồ á, mà nó mà phát hiện ra được á, thì nhẹ nó chỉ hù dọa và làm cho mình bị bệnh giống như mày đang bị như vậy thôi. Còn nếu như nặng nó sẽ bẻ cổ chết ngay tại chỗ luôn. Thì chị Liên nghe thấy lúc này nổi hết da gà luôn mọi người. Ngủ đêm hôm đó, sáng ngày hôm sau thì sức khỏe chị Liên này cũng dần hồi phục rồi. Cộng thêm với việc là mình cũng đi xa nhà mấy ngày rồi, cho nên mới từ giã gia đình chị Châu này để mình đi về. Thì gia đình chị Châu này cũng giữ lại, tuy nhiên chị này vẫn còn rất là sợ cái chuyện ngày hôm trước, cho nên chị ấy nhất quyết đi về và không có ở lại thêm nữa. Thì từ sau cái ngày mà khi mà chị ấy đi về nhà thì sức khỏe chị ấy cũng dần hồi phục. Và sau đây thì mình cũng rút ra một cái bài học sau cái câu chuyện này, là khi mà đến nhà bất kỳ một ai thì mình sẽ không nên tự tiện đụng vào đồ của họ, cũng như nếu như đó là món đồ không phải của mình thì đừng có nên tự ý mà lấy đồ của họ, đúng không ạ? Và khi mà nuôi ma só này, thật ra nó cũng sẽ không phải gọi là quá xấu giống như những cái bùa ngải khác, bởi vì nó cũng chỉ giúp cho gia chủ của nó giữ đồ ở trong nhà thôi. Và nếu như gia chủ của họ đồng ý cho người khác đụng vào thì nó cũng sẽ không có làm hại gì cái người đó cả. Và có một điều rất là quan trọng, rằng là nếu như nuôi ma só này á mà mọi người nhờ những cái thầy pháp mà yếu tay một chút xíu thì rất là có thể, nếu như mà nó mạnh lên á thì nó sẽ quật ngược lại cái thầy Mo này, và gia chủ này sẽ khiến cho cả gia đình này chết một cách oan ức và chết tức chết tuổi luôn nha, chết không rõ nguyên nhân. Thật sự nó rất là nguy hại luôn á. Cho nên chính vì vậy, mặc dù những cái bùa ngải nào mà nó không có phải là gây hại quá nhiều, nó không có ảnh hưởng quá nhiều tới cuộc sống của mình, tuy nhiên tốt nhất mình cũng không nên sử dụng những cái tà thuật như vậy mà có thể nuôi trong nhà. Người ta nói là không nên rước quỷ vào nhà, nó là như vậy á mọi người. Ok, và đó là câu chuyện ngày hôm nay mà Thảo muốn chia sẻ với mọi người về ma só. Và nếu như mọi người sau khi xem video này, mọi người có những cái góp ý nào đó, hoặc mọi người muốn Thảo làm thêm những chủ đề tâm linh nào nữa, thì mọi người có thể comment ở bên dưới để cho Thảo biết nha. Hoặc nếu như mọi người có câu chuyện nào của riêng mình mà mọi người muốn Thảo chia sẻ trên đây, thì mọi người có thể gửi vào Facebook hoặc là vào email của em. Thảo rất là vui vì có thể nhận được những câu chuyện của mọi người nè. Và nếu như mà mọi người xem video này, mọi người cảm thấy yêu thích, nhớ nhấn like, chia sẻ và đặc biệt là nhấn cái chuông bên cạnh để nhận được thông báo khi Thảo ra video mới nhất nha. Và trước khi kết thúc video này, Thảo rất cảm ơn mọi người đã xem đến đây, và Thảo xin chúc tất cả mọi người có một giấc ngủ thật ngon, một giấc mơ thật đẹp. Và bây giờ Thảo xin nói là chào tất cả và hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Bye. Trong suốt 49 ngày qua, không có đêm nào mà bạn Thiết này ngủ ngon cả. Nửa đêm thì lại nghe thấy tiếng đồ đạc bị đập phá rất là nhiều luôn. Và đều thấy bạn Chiến này đi cùng với 2 người nữa. 2 người này có lẽ là 2 cái tù nhân được đốt vào cái ngày đám tang xuống cùng với bạn Chiến mọi người. Ra đánh bạn Thiết này rất là nhiều. Ngày nào ngủ dậy người cũng bầm tím hết và thân thể đau nhức rất là nhiều. Đừng quên nhấn like video và hãy nhấn đăng ký kênh nếu như mọi người chưa đăng ký để đón xem những video mới nhất của Tâm Thảo nhé. Còn bây giờ xin nói lời chào thân ái và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Xin chào.